Biết giỡn mới trúng đâu. Đồ đó bạn này gãy rồi, tương lai gãy rồi, tương lai gãy. Gãy rồi. Ủa giờ đứng ngoài đi mấy vòng nó vui. Ông cười chớp mới tới tao. Sons of Mars, from dusk to dawn. Nighttime belongs to the dawn. When the street past midnight, look for them. These cats, I ain't got nothing to say to these cats. For the mothers that really do love them, please pray for these cats. Cause I know niggas is hard-headed, but I ain't got the patience. Don't want me having no patience, turning to more patience. Most of the ICU, cause I see you. Trying to get away with shit a real nigga wouldn't do. Where my dogs at? You see them niggas? Get them, boys. That's how we do. Yeah, this is for my dog. This is for my dog. Yo, where we at, baby? From then till now, don't ask me how. Roll like the niggas in here. Lock on the shout. Vô. Thôi đừng chị đó, chị đâu muốn cover chứ đâu. Stop niggas like grapes making wine. Tổ hợp tổ hợp. Ê, tổ hợp đi tích đi. Đâu ngoài các bạn. Tổ hợp gì? Đi tích là bèo á. Là hai chúng cho ăn. Ngon. Ngon. Rớt mẹ cái điện thoại ra rồi. Điện thoại gì? Điện thoại cái shit. Dòm rồi.